Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái video clip test về sĩ quan pháo đài thép cho anh em cùng xem nhé. Ok. Sĩ quan pháo đài thép là một trong hai sĩ quan mới đây nhất ở bản cập nhật 4.32. Đây là một sĩ quan dành cho bộ binh và toàn bộ các kỹ năng của sĩ quan này là thiên về hướng tấn công cho bộ binh là chính, đặc biệt là khả năng công thành của nó. Và trong video clip này mình sẽ cố gắng test các kỹ năng này xem anh chàng pháo đài thép này liệu có đáng để đầu tư hay không, và cách chơi của anh chàng này ra làm sao khi mà solo với các đơn vị về xe tăng cũng như là pháo lựu. Thậm chí bài test của mình còn có khả năng công thành để xem kỹ năng này nó đến đâu. Ok. Như vậy là anh em đã thấy pháo đài thép của mình đã được thức tỉnh toàn bộ các kỹ năng, và trông anh chàng này vác khẩu súng máy rất là ngầu, mồm há rất to, trông rất uy mãnh đúng không? Và chúng ta sẽ xem bộ kỹ năng của anh chàng này sẽ phù hợp như thế nào với các đơn vị về bộ binh và công thành nhá. Trong bài test này thì có lẽ là mình sẽ áp dụng trên các đơn vị về bộ binh của phe sư đoàn tiên phong là chính. Và điều cần làm có lẽ là đưa bộ binh lên level 200. Và bài test của mình thì không liên quan đến phần linh kiện, bởi vì linh kiện của mỗi người nó sẽ có tỷ lệ ra xác suất ra các cái con số khác nhau. Và trong bài test của mình sẽ chỉ quan tâm đến cái mục huấn luyện, tức là tăng cường về bánh răng cho tất cả các đơn vị tham gia vào bài test này cho nó khách quan nhé. Cặp sĩ quan mình sử dụng là Bạch Lang và pháo đài thép. Rồi bài test đầu tiên sẽ là test với pháo binh. Nhớ anh em cho rằng pháo binh là kỵ của bộ binh, và chúng ta sẽ xem liệu bộ binh có thể thắng được pháo binh trong trường hợp này hay không. Và toàn bộ các bài test của mình anh em lưu ý là sẽ không bị ảnh hưởng bởi búp phe. Như anh em đang nhìn thấy ở đây mình chỉ triển khai 3 đơn vị bộ binh của 3 phe và không có ảnh hưởng bởi búp phe. Đối phương cũng vậy, các đơn vị pháo binh của mèo vàng cũng thế, cũng không sử dụng về búp phe, và toàn bộ các cái bài test đều là tháo hết đồ đạc, chỉ tính về sĩ quan và bánh răng. Anh em lưu ý điều này nhé. Rồi hiệp 1 thì tỷ số 1-0 nghiêng về bộ binh của Kin Kin. Vào bài test thứ hai thì mình sẽ kiểm tra khả năng tấn công của bộ binh trước các đơn vị xe diệt tăng của sư đoàn tiên phong. Các đơn vị xe diệt tăng này được triển khai cặp sĩ quan rất là hợp thời, đấy là thủ hộ sự thật và chiến binh mùa đông. Hai vị sĩ quan này đều là mắc kỹ năng và mình muốn xem liệu rằng bộ binh có thất thủ hay không. Tuy nhiên là anh em đang nhìn thấy là đến giữa cái bài test thì mình đã thấy rằng là diệt tăng không có cửa đối với đơn vị bộ binh khi các đơn vị xe diệt tăng đang chết dần. Còn một điểm xin anh em lưu ý là chúng ta để ý đến cái kỹ năng ném lựu đạn của Bạch Lang và phát nổ bộc phá của pháo đài thép. Mình sẽ có một cái phần video clip test kỹ hơn về hai cái kỹ năng này cho anh em xem một cách cận cảnh hơn ở phần sau của clip. Ở bài test tiếp theo thì mình sẽ kiểm tra khả năng tấn công của các đơn vị bộ binh trước các đơn vị xe tăng hạng trung của Đảng Trật tự. Điểm khác biệt giữa bài test này và bài test trước đấy là thay thế việc sử dụng sĩ quan chiến binh mùa đông bằng sĩ quan Spanner để xem khả năng chịu đựng của các đơn vị xe tăng như thế nào nhé. Với việc là có Spanner búp máu thì liệu rằng các đơn vị xe tăng hạng trung này có thể đánh bại được các đơn vị bộ binh hay không? Và chúng ta sẽ cùng xem ở đến cái cuối của phần test này nó sẽ kỹ hơn nhé. Trong quá trình test thực tế thì mình cảm nhận thấy rõ ràng sự trâu chó của các đơn vị xe tăng hạng trung khi được triển khai thêm Spanner. Với cái khả năng hồi máu liên tục của Spanner này, các đơn vị bộ binh của Kin Kin đang phải rất vất vả để chống lại các cái đợt tấn công cũng như phòng thủ của các đơn vị xe tăng hạng trung. Thì anh em lưu ý là chúng ta có thể lợi dụng Spanner, đầu tư vào Spanner trong giai đoạn đầu game để có thể đem lại được độ cứng cáp cho các đơn vị xe tăng của mình. Tuy nhiên cứng thì cứng nhưng mà vẫn thua về bộ binh thôi. Vậy là 3-0, tỷ số đang nghiêng về bộ binh của chúng ta. Phần test tiếp theo có lẽ là anh em đang rất ngóng đợi là độ trâu chó của đơn vị xe tăng hạng siêu nặng. Liệu rằng có bù đắp được hoặc là có phản công cũng như là có lấy lại danh dự được cho các đơn vị xe tăng của mình hay không. Thì chúng ta sẽ cùng xem bộ binh đấu như thế nào đối với SH. SH ở đây thì được triển khai cặp sĩ quan rất là phổ thông đối với rất nhiều anh em, đấy là Percy cộng Spanner. Liệu rằng cặp đôi sĩ quan này có đem đến sự trâu chó cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hay không? Và liệu rằng bộ binh của chúng ta có đánh bại được đơn vị xe tăng hạng siêu nặng hay không? Thì anh em cũng đã nhìn thấy rõ ngay ở trong các cái clip này rồi. Có lẽ rằng là việc triển khai cặp đôi sĩ quan này cho đơn vị xe tăng hạng siêu nặng nó còn chết nhanh hơn là đối với đơn vị xe tăng hạng trung vừa rồi, đúng không?
Như vậy là tỷ số 4-0 nghiêng về các đơn vị bộ binh rồi. Chốt lại là cái kèo bộ binh đấu với các xe tăng thì không có xe tăng nào có cửa ăn lại đơn vị bộ binh cả. Ở bài test tiếp theo thì mình sẽ test khả năng chống chịu của bộ binh trước các đơn vị về pháo binh trong trường hợp chiến đấu thực tế. Bởi vì trong môi trường thực tế thì chúng ta sẽ thấy pháo binh nó sẽ đi theo đàn, nó đi theo một bầy đàn rất lớn, và việc bộ binh có thể tả xung hữu đột xông vào giữa trận địa pháo binh nó sẽ đem đến một hiệu quả rất lớn. Và anh em sẽ cùng xem liệu rằng cặp đôi này nó có đem lại một vinh quang dành cho đơn vị về bộ binh hay không. Ok. Nhưng mà anh em có thể nhìn thấy rồi đấy, cứng đến mấy thì cứng, chúng ta cũng không thể ăn được pháo binh khi nó đi theo đàn. Rồi, tỷ số lúc này là 4-1 rồi. Và phần tiếp theo thì mình sẽ cho anh em thấy kỹ năng của Bạch Lang cộng pháo đài thép khi được nổ skill là như thế nào. Đối với kỹ năng của Bạch Lang thì cô sẽ ném thêm một quả lựu đạn cho các chiếc xe tăng đứng gần đó. Còn đối với pháo đài thép thì quả bộc phá của anh sẽ nổ trong vòng 2 ô lưới đứng gần xung quanh. Có nghĩa rằng những đơn vị đứng xung quanh cũng sẽ chịu ảnh hưởng bởi kỹ năng này. Thì chúng ta có thể thấy chiếc xe diệt tăng được đứng xung quanh chiếc xe tăng hạng trung, và mỗi lần nổ skill thì đều bị ăn thêm sát thương đến từ các quả lựu đạn cũng như bộc phá của cả hai sĩ quan Bạch Lang và pháo đài thép. Điều này có thể khiến cho chúng ta được đánh giá cao hơn trong cái quá trình mà quần công trên chiến trường, khi mà cái phần đạn lan hoặc bom nổ lan từ các quả bộc phá cũng như bom của Bạch Lang nó sẽ có thêm phần sát thương bên ngoài nhé. Đây nha, anh em nhìn kỹ hơn về cái phần ném lựu đạn của Bạch Lang này, ném ra đấy, anh em sẽ thấy một vài quả lựu đạn nó lẩy sang đơn vị diệt tăng. Đồng thời sau khi Bạch Lang triển khai kỹ năng thì đến pháo đài thép nó sẽ pháo đài thép này. Đấy, nhìn thấy quả bộc phá nó ném ở bên ngoài vào chưa? Đấy, thì sau khi mà ném vào xong này nó sẽ phải đợi khoảng độ 2 giây, và sau 2 giây thì nó mới phát nổ. Đấy, anh em đếm. Đấy, nổ đấy chính cái quả nổ này là quả nổ của pháo đài thép, và nó đều ăn thêm đam cho cái vùng là 2 ô xung quanh cái đối tượng mà bị ném bộc phá nhé. Tuy nhiên là cái sát thương gây ra thì hệ số của nó có vẻ là hơi bé so với kỳ vọng của mình. Nếu như mà hệ số nó lớn hơn một chút nữa thì thật là tuyệt vời, đúng không anh em? Đấy, sau trận chiến anh em nhìn thấy đơn vị xe diệt tăng nó mất rất nhiều các đơn vị khác. Rồi, phần tiếp theo của clip là mình sẽ test khả năng tấn công các căn cứ của người chơi để xem liệu rằng là các cái kỹ năng búp về công thành của bộ binh đến từ pháo đài thép thì nó sẽ như thế nào. Trong bài test này thì như mình đã nói ngay từ đầu là mình sẽ tháo hết đồ đạc của cả pháo, của cả SH lẫn bộ binh. Và lần đầu tiên thì mình sẽ cho cái cặp đôi là SH cộng bộ binh tấn công các công trình căn cứ của đối phương để xem liệu rằng sát thương gây ra từ các sĩ quan nó được tính như thế nào, và liệu rằng nó có hiệu quả hay không. Đấy. Và phần tiếp theo thì mình sẽ test cái việc là pháo binh, các đơn vị SH cộng với đơn vị về pháo. Đấy, để xem liệu rằng là đơn vị bộ binh hay là đơn vị pháo binh công thành nó sẽ hiệu quả hơn nhé. Tuy nhiên là anh em có thể nhìn thấy cái độ hiệu quả khi công thành sử dụng bộ binh nó cũng không được đem lại là bao nhiêu so với việc là chúng ta sử dụng các đơn vị về pháo. Cái điều này là điều có lẽ là không thể bàn cãi được, bởi vì kỹ năng của Antonia Shevchenko trong cái tình huống này là một cái điều gì đó rất là quái vật. Bởi vì khi cô đã nổ skill, chúng ta sẽ nhìn thấy cái vạch máu nó tụt rất nhanh. Đó, tụt nhanh hơn so với việc là chúng ta sử dụng pháo đài thép để tấn công các công trình phòng thủ. Còn đây là chiến báo của bộ binh khi công thành, một cái chiến báo rất là hẻo và không đúng như kỳ vọng của mình. Rồi, như vậy là anh em đã cùng mình theo dõi tất cả các bài test mà mình đã thực hiện, và chúng ta có thể thấy ngay rằng bộ binh sẽ có hiệu quả đối với các đơn vị về xe tăng, nhưng bộ binh cũng vẫn chưa hiệu quả đối với việc sử dụng công thành hoặc là đấu chọi với một đàn pháo nó đi theo bầy đàn. Và có lẽ lời khuyên của mình cho anh em là chúng ta chưa nên đầu tư vào pháo đài thép ở trong giai đoạn này, bởi vì bộ binh chúng ta sẽ cần phải có thêm những cái thay đổi rất lớn nữa về cơ chế chơi cũng như là cơ chế gây sát thương thì mới mong đưa bộ binh quay trở lại cái trò chơi game Warpath này được. Đối với những anh em newbie hoặc giai đoạn đầu game, chúng ta càng không nên đầu tư vào pháo đài thép, bởi vì cái độ hiệu quả của anh chàng này vẫn chưa đúng như kỳ vọng của mình. Và thứ hai nữa là để sở hữu được pháo đài thép, anh em phải chơi ở những server đã mở được trên 182 ngày. Và với việc mở trên 182 ngày thì anh em có rất nhiều các đơn vị sĩ quan khác hiệu quả hơn rất nhiều pháo đài thép.
nhé. Còn đối với những anh em đã thừa tượng thì chúng ta cũng có thể cân nhắc thêm. Tuy nhiên lựa chọn cuối cùng vẫn là phụ thuộc vào anh em. Với hy vọng là trong tương lai thì bộ binh nó sẽ được búp nhiều hơn nữa để chúng ta có thể thấy được bộ binh ở trên chiến trường. Ok. Rồi cuối cùng cảm ơn Mèo Vàng và Kim Kim đã hỗ trợ cho mình thực hiện các bài test trên đây. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Nhớ subscribe và like nhé. Goodbye.